tác giả Trần Hùng với chủ đề Bức thư bom tấn đập vào mặt Joe Biden. Xin mời quý vị cùng nghe. Có một bức thư bom tấn vạch trần tuyên bố của Joe Biden rằng tôi chưa bao giờ nói chuyện với con trai tôi về các giao dịch kinh doanh ở nước ngoài, chứa trong một kho dữ liệu khổng lồ được khôi phục từ một máy tính xách tay hiện nay do FBI giữ. Và trước khi máy tính xách tay này lọt vào tay FBI, nó đã được chủ cửa hàng sửa chữa laptop này tạo ra một bản sao của ổ cứng và sau đó đưa nó cho luật sư của cựu thị trưởng New York là ông Rudy Giuliani, là luật sư Robert Castillo. Theo chủ cửa hàng của tiểu bang Delaware, quê hương của Biden, vào tháng 4 năm 2019, có một khách hàng mang chiếc MacBook Pro bị dính nước đến sửa, sau đó chưa trả tiền dịch vụ hoặc lấy lại nó hoặc ổ cứng chứa nội dung của nó, mặc dù chủ cửa hàng đã cố gắng liên lạc nhiều lần với khách hàng. Chủ cửa hàng không thể xác định chính xác khách hàng là Hunter Biden, nhưng ông này cho biết chiếc máy tính xách tay này có nhãn dán từ quỹ của Beau Biden, được đặt theo tên người anh quá cố của Hunter Biden và là cựu tổng trưởng lý của tiểu bang Delaware. Sau đó, chủ cửa hàng này đã tạo ra một bản sao của ổ cứng và đưa nó cho luật sư của cựu thị trưởng New York Rudy Giuliani, là luật sư Robert Castillo. Vào ngày Chủ nhật cuối tháng 9 năm 2019, luật sư của Tổng thống Trump là ông Giuliani đã cung cấp cho The Post một bản sao nhu liệu từ ổ cứng máy tính xách tay này. Và tới tháng 12 năm 2019, thì máy tính và ổ cứng đều đã bị FBI thu giữ. Nội dung trong ổ cứng máy tính xách tay này đã cho thấy rất nhiều bằng chứng bất lợi cho cha con Joe Biden, cụ thể như: thứ nhất, Hunter Biden đã thừa nhận đang vật lộn với các vấn đề nghiện ngập, hút sách khi thực hiện hành vi tình dục với một phụ nữ không rõ danh tính, cũng như nhiều hình ảnh khiêu dâm khác. Thứ hai, Hunter Biden đã giới thiệu cha mình, lúc đó là Phó Tổng thống Joe Biden, với một giám đốc điều hành cấp cao nhất của một công ty năng lượng tại Ukraine, chưa đầy một năm trước khi ông già Joe Biden gây áp lực với các quan chức chính phủ Ukraine để sa thải một công tố viên đang điều tra công ty. Thứ ba, một nội dung khác trong máy tính xách tay này cho thấy có một cuộc họp chưa từng được tiết lộ, được đề cập trong một thông điệp đánh giá cao của Vadim Pojarsky, một cố vấn của Hội đồng Quản trị của Burisma, được cho là đã đề cử Hunter Biden vào ngày 17 tháng 4 năm 2015, khoảng một năm sau khi Hunter gia nhập Hội đồng Quản trị Burisma, với mức lương được báo cáo là lên đến 50.000 Mỹ Kim một tháng. Nội dung chi tiết của email và trong laptop là: thợ săn thân mến, cảm ơn bạn đã mời tôi đến DC và tạo cơ hội để gặp cha của bạn và dành thời gian bên nhau. Đó thực sự là một vinh dự và niềm vui. Thứ tư, một email vào tháng 5 năm 2014 cũng cho thấy Pojarsky, giám đốc điều hành số 3 của Burisma, thay mặt công ty yêu cầu Hunter Biden cho lời khuyên về cách bạn có thể sử dụng ảnh hưởng của mình. Thứ năm, chưa đầy 8 tháng sau, Pojarsky cảm ơn Hunter Biden về sự giới thiệu với cha mình. Phó Tổng thống Joe Biden khi đó thừa nhận đã gây áp lực với Tổng thống Ukraine là Petro Poroshenko và Thủ tướng Yatsenyuk để loại bỏ Tổng công tố Viktor Shokin bằng cách đe dọa giữ lại các khoản bảo lãnh về khoản vay 1 tỷ Mỹ Kim của Mỹ trong chuyến đi tháng 12 năm 2015 tới Kiev. Joe Biden nói: tôi nhìn họ và nói, tôi sẽ đi sau 6 giờ nữa. Nếu công tố viên không bị sa thải, bạn sẽ không nhận được tiền. Tuyên bố này đã được Joe Biden khoe khoang trước Hội đồng Quan hệ Đối ngoại vào năm 2018. Sau khi Tổng công tố Viktor Shokin bị sa thải, Joe Biden viết như sau: chà, thằng chó đẻ, hắn đã bị sa thải rồi. Còn rất nhiều bằng chứng khác trong nhu liệu của ổ cứng cho thấy Joe Biden và Hunter Biden đã tham nhũng khủng khiếp tại Ukraine, Nga, Tàu Cộng, và nhờ vào chức Phó Tổng thống của Joe Biden. Những bằng chứng từ ổ cứng laptop này đã đập vào mặt Joe Biden khi trước đây ông ta luôn hùng hồn tuyên bố rằng mình chưa bao giờ nói chuyện với con trai Hunter Biden về các giao dịch kinh doanh ở nước ngoài của nó. Như vậy đã rõ tại sao Chủ tịch Ủy ban Tình báo Hạ viện là Adam Schiff và Chủ tịch Hạ viện Nancy Pelosi đã quyết tâm luận tội Tổng thống Trump về cáo buộc ông Trump gây áp lực cho Tổng thống Zelensky của Ukraine tại cuộc điện thoại chúc mừng vào ngày 25 tháng 7 năm 2019. Mục đích vu cáo lật đổ Tổng thống Trump của Đảng Dân Chủ hoàn toàn bị trúng kế gài bẫy của Tổng thống Trump, vì Tổng thống đã có bằng chứng không thể chối cãi về hành vi tham nhũng của cha con Joe Biden, nên ông Trump mới lưu ý ông Zelensky để cho kẻ gian được Đảng Dân Chủ cài cắm trong chính quyền Tổng thống Trump hấp tấp chụp lấy và báo cáo lại cho Adam Schiff, và chơi trò vu cáo được phát động hoàn toàn nằm trong sự kiểm soát của Tổng thống Trump. Giờ tôi sâu chuỗi lại cái bẫy của ông Trump răng ra như sau. Thứ nhất, vào tháng 4 năm 2019, luật sư của ông
Giuliani đã nhận được bản sao nhu liệu từ ổ cứng laptop của Hunter Biden, được chủ cửa hàng sửa chữa cung cấp. Ông luật sư riêng của Tổng thống Trump là Giuliani liền thông báo cho Tổng thống ngay, và ngay sau đó đã được Tổng thống Trump giới thiệu ông Giuliani qua Ukraine để sưu tra, thu thập bằng chứng. Thứ hai, có đầy đủ bằng chứng trong tay vào ngày 25 tháng 7 năm 2019, trong cuộc gọi điện thoại chúc mừng tân Tổng thống Zelensky. Ông Trump lưu ý ông Zelensky quan tâm về tham nhũng của cha con Joe Biden với Burisma, và việc Phó Tổng thống Joe Biden đã gây áp lực lên cựu Tổng thống Ukraine là Petro Poroshenko và Thủ tướng Yatsenyuk để loại bỏ Tổng công tố Viktor Shokin bằng cách đe dọa giữ lại khoản bảo lãnh, khoản vay 1 tỷ Mỹ Kim của Mỹ trong chuyến đi tháng 12 năm 2015 đến Kiev của Joe Biden. Thứ ba, phe Dân Chủ nhận được nội dung cuộc điện thoại bị kẻ gian nằm vùng trong chính quyền Tổng thống Trump rò rỉ, liền tung chiến lược vu cáo luận tội Tổng thống Trump và vô tình sập bẫy Tổng thống khi ông Trump được Thượng viện tuyên bố trắng án. Nhưng trò luận tội bẩn thỉu này sẽ một lần nữa bị Tổng thống Trump phản kích, y chang như trò săn phù thủy của Robert Mueller, hiện nay đang bị Thượng viện và công tố viên đặc biệt là ông John Durham truy kích. Và nay, ông Trump ra lệnh cho Bộ Tư pháp giải mật toàn bộ các email của cựu Ngoại trưởng Hillary Clinton. Đúng là ngậm máu phun người, dơ miệng mình trước, hại người, người hại lại, tổ chát cho cha con Joe Biden khi tự nhiên cái laptop của Hunter Biden bị dính nước, đem đi sửa rồi bỏ quên, khiến cho những bằng chứng động trời đã bay vào tay ông luật sư Giuliani, rồi nằm trong hộc bàn của Tổng thống Trump, giúp ông giăng bẫy, dụ Đảng Dân Chủ sập hầm. Khoái ở chỗ là vào ngày 2 tháng 10 năm 2019, Trần Hùng Tôi đã viết bài Nancy Pelosi và Đảng Dân Chủ đã hại cha con Joe Biden. Trong đó tôi khẳng định là Đảng Dân Chủ đang chơi trò boomerang khi giúp ông Trump có lý do chính đáng để lôi ra bằng chứng tham nhũng của cha con Joe Biden ở Ukraine khi Joe Biden làm phó tổng thống. Và thưa quý vị, hiện nay Tổng thống Trump không những có được những bằng chứng của cha con Joe Biden mà còn rất nhiều, tất cả những gì mà trong 4 năm qua báo chí rồi truyền thông dòng chính là giấu nhẹm hết, chỉ được leak ra từ những cái đài khác, Fox News hoặc là những cái tin tức khác mà chúng ta có thể biết được. Thỉnh thoảng Tổng thống Trump cũng hay tweet một vài câu hoặc là một vài vấn đề nhẹ nhẹ thôi, thì đó là cái cách mà Tổng thống Trump đã làm để đưa họ vào bẫy hoặc là để dụ họ, giống như là dụ rắn ở trong hang đi ra vậy đó. Và quý vị biết trong cái laptop của Hunter Biden đó có khoảng 800 tấm hình của cha con Joe Biden đi gặp Tập Cận Bình, đi sang Ukraine để gặp Tổng thống Poroshenko, rồi để lấy tiền thưởng cũng như là để mà Joe Biden được lãnh những cái tiền mà huê hồng tiền thưởng gì đó. Và có cả những cái hình mà Hunter Biden đang làm tình với những gái gọi, rồi những cái hình mà hắn đang hút cocaine ở trong phòng tắm nữa. Tất cả ở trong đó đều có hơn 800 tấm hình như vậy. Thử hỏi là như vậy thì còn có gì để chối cãi được nữa. Vậy mà quý vị biết hiện nay truyền thông dòng chính, các đài lớn như CNN, MSNBC, CBC, ABC gì đó lung tung, không hề bao giờ thấy nói. Chỉ có một điều, nghĩa là thí dụ như Tổng thống Trump chỉ phạm vào một lỗi lầm rất nhỏ bằng 1/1000, 1/1000 của cha con Joe Biden thôi, thì nghĩa là họ sẽ kéo Tổng thống Trump xuống nước liền, nhúng xuống bùn ngay lập tức. Quý vị thấy đây là cái trò chơi rất bẩn thỉu. Và Đảng Dân Chủ hiện nay họ hết chuyện này tới chuyện kia, nó dồn lại, và tất cả những điều xấu xa ảnh hưởng đến Obama, ảnh hưởng đến Hillary Clinton, rồi ảnh hưởng tới tất cả những người trong nhóm của họ, ngay cả James Comey, rồi nhiều lắm. Nghĩa là nó liên quan tới rất nhiều, bởi vì họ đã bao che cho nhau và để mà che giấu rất nhiều tội ác trong thời gian 8 năm của Obama. Thành thử bây giờ ở đằng sau Obama giật dây, rồi Hillary Clinton cũng là suối bẫy các thứ để cho họ làm sao phải kéo Tổng thống Trump xuống, và cái là tìm mọi cách để mà hại Tổng thống Trump. Bây giờ họ không còn đường nữa, sắp sửa hết rồi, cho nên họ phải dùng, gọi là Phương Thanh hay nói thưa với quý vị là họ đã dùng loạn chiêu rồi. Bất cứ vớ được một cái gì cũng đều là nói, nghĩa là tung ra ngay lập tức, và 1-2 là đòi truất phế Tổng thống, rồi tất cả những gì xấu xa nhất là đưa ra, bởi vì họ quá sợ nếu mà Tổng thống Trump mà đắc cử kỳ này thì còn nhiều điều vui lắm xảy ra. Thật sự Phương Thanh nghĩ là họ không chắc là tất cả những người phạm tội đó họ đều bị gọi là trừng phạt đâu, bởi vì sau lưng họ thế lực ngầm và họ có nhiều tiền để mà họ che đậy và họ mua chuộc hết.
Thành thử chúng ta chỉ mong là cái chuyện này nó xảy ra để cho mọi người đều biết, dân chúng của Mỹ đều biết, để cho những người chống đối Tổng thống Trump, chửi Tổng thống Trump từ Đức trước đến bây giờ bị những người đó xỏ mũi, bị những người đó hướng dẫn sai lầm thì họ nhận thấy cái sai lầm của họ thôi. Còn những người đó thật ra vấn đề Phương Thanh tin vào vấn đề nhân quả, nếu như họ không chịu phạt và không bị trừng phạt bởi pháp luật của nước Mỹ ở trong thời này, ở trong cuộc đời này của họ, thì kiếp sau họ cũng sẽ phải trả rất nặng thôi. Và càng ngày thì tiền lời càng lên, càng để lâu, cái nợ càng lâu thì nó càng nặng thôi, không có gì cả. Chứ quý vị cứ mong mình mong là nó phải vô tù, mình mong nó phải chết. Mình rất mong như vậy, nhưng mà nhỡ khi không được thì sao? Là bởi vì có thể là cái chuyện đó mình không phải là ở trong quyền hạn của mình, cho nên mình không hề biết. Và quý vị biết Hunter Biden là một cái tên, bây giờ quý vị đã nhìn thấy những cái hình ảnh của Hunter Biden bây giờ thật là bệ rạc lắm và tệ hại lắm, chứ không phải thực sự ra. Ông Joe Biden hồi trẻ cũng đẹp trai, rồi Hunter Biden thì cũng giống cha, cũng ở đây, nhưng mà cái đẹp của họ nó rất là gian manh, nhìn nó không có lịch thực, gọi là lương thiện chút nào. Mà Hunter Biden là một tên gọi là phải nói không còn biết gọi là thiện ác là gì, cũng chẳng phân biệt được thế nào là đúng, thế nào là sai, nghĩa là thằng con đang hại cha. Và thật sự chúng ta mới thấy rõ ràng, khi mà mình so sánh như vậy mình mới thấy được là Tổng thống Trump dạy con rất hay, và cái đó là một căn bản của gia đình và chúng ta phải bái phục về vấn đề đó. Tiếp nối chương trình, Phương Thanh sẽ gửi đến quý vị một bài viết của tác giả Kim Ái với chủ đề Cộng hòa tái chiếm California. Đã từ lâu, có lẽ là từ lúc lập quốc, California được mệnh danh là đất vàng và California là tiểu bang của Đảng Cộng hòa. Đó là sự thực. Nhất là sau khi người Việt định cư tại đây mà có khoảng từ 95 đến 96% đều gia nhập Đảng Cộng hòa. Quận Orange mà ngày nay hầu hết đều gọi là quận cam theo tiếng Việt. Một tổng thống được tôn vinh là một tổng thống diệt cộng, giải phóng Liên Xô và Đông Âu, đang sống dưới chế độ Cộng sản Nga mà không cần đến một viên đạn. Đó là Tổng thống Ronald Reagan. Nhưng kể từ khi Đảng Dân Chủ phát triển di dân lậu và có những cuộc bầu cử có thể nói là gian lận, thì bộ mặt của California dần dần đổi từ đỏ qua xanh. Có rất nhiều trường hợp trong đêm bầu cử thì Cộng hòa thắng, nhưng những ngày sau, khi những phiếu bầu bằng thư lần lượt được khui ra, thì Dân Chủ thắng. Họ thắng nhờ gian lận bầu cử bằng thư. California mà quận hạt San Diego có chung ranh giới với Mexico là cửa ngõ để di dân lậu xâm nhập vào California. Chẳng những dân Mễ mà cả dân nước phía Nam Mễ cũng vượt qua lãnh thổ Mễ xâm nhập vào tiểu bang này. Khi Tổng thống Donald Trump chủ trương trục xuất di dân lậu vì họ tạo ra những khó khăn nguy hiểm cho dân Hoa Kỳ, thì tiểu bang California đứng ra đỡ đạn cho di dân lậu bằng cách không cho lực lượng cảnh sát địa phương hợp tác và sẵn sàng báo trước ít nhất là một ngày khi lực lượng liên bang đến California thanh tra và trục xuất di dân lậu. Để cưu mang một người di dân lậu, người dân Cali phải è cổ ra đóng thuế thêm như là giá xăng cao hơn các nơi khác, thuế nhà cửa, thuế đánh tại các siêu thị khi đi mua hàng, vân vân. Nhưng cái thiệt hại lớn lao nhất của dân Cali là những bọn xã hội đen, cướp bóc, hãm hiếp, buôn người, vân vân, tạo cho California một xã hội không tốt đẹp, không yên ổn, nhất là từ khi Cali cho di dân lậu được có bằng lái xe, những tai nạn lưu thông gia tăng và di dân lậu trở nên công dân của Đảng Dân Chủ. Có người còn cho họ là con cưng của Đảng Dân Chủ nữa. Trong tai nạn coronavirus Vũ Hán, nơi nào do Đảng Dân Chủ làm trùm thì nơi đó có nạn nhân dịch bệnh này nhiều hơn các tiểu bang do Cộng hòa đảm trách. Có người cho rằng con virus biết chọn nơi để sinh sản, để phát triển. Vì nơi đó do Dân Chủ làm trùm, bọn bạo loạn tự do hoành hành, tự do cướp của, đốt phá và được Dân Chủ bao che. Dân Chủ đồng lòng giải tán cảnh sát, cắt ngân khoản của cảnh sát, tuyên truyền bôi bác làm cho uy tín cảnh sát ngày càng xuống thấp, đặt mối thù giữa cảnh sát và người da đen. Thấy nhờ phiếu của di dân lậu, dĩ nhiên là phiếu lậu rồi, mà những ứng cử viên Dân Chủ càng ngày càng chiếm ưu thế, loại bỏ các ứng cử viên Cộng hòa khỏi các chức vụ dân cử. Nói như thế không phải là vơ đũa cả nắm, vì cũng có một vài vị dân cử thuộc Đảng Dân Chủ có lương tâm. Thí dụ như dân biểu Joe LaFrance nhờ có kinh nghiệm với Cộng sản ở quê hương bà mạnh mẽ tranh đấu cho những nguyện vọng chính đáng của dân tị nạn Cộng sản. Trái lại, một nữ nghị sĩ liên bang Dân Chủ đã dùng một cán bộ tình báo tàu cộng làm tài xế riêng hơn 20 năm, mặc dù cơ quan phản gián FBI đã cảnh báo bà ta nhiều lần. Cuối cùng bà ta phải gửi tên tàu cộng này về Hoa Lục. Nancy Pelosi cũng một thời chứa chấp dưới trướng một tên có dây mơ rễ mái với tàu cộng. Cái bà dân biểu liên bang này chính là Dianne Feinstein, bà già rồi mà còn làm rất nhiều chuyện không đúng, không giống ai cả.
Một nguyên tắc sơ đẳng mà ai cũng biết rằng quyền hạn của các vị dân cử, dù là tổng thống hay thống đốc hoặc là nghị viên thành phố, đều là quyền của người dân trao phó cho họ. Người dân cho các vị dân cử mượn quyền đó để thay dân, giúp dân. Nhưng một khi họ gian lận, vứt bỏ phiếu bầu của dân và đưa vào đó phiếu lậu, dân lậu, thì quyền lợi cũng như tiếng nói của người dân chân chính hẳn bị loại bỏ để thay thế bằng quyền lợi của dân lậu. Hành động của thống đốc California trong mùa dịch coronavirus Vũ Hán đã là dịp để mọi người thấy rõ thống đốc California chẳng những không dùng quyền dân cho mượn để giúp dân, mà trái lại dùng quyền đó để hại dân. Chẳng khác nào bà dì ghẻ mượn danh nghĩa mẹ kế để hành hạ con chồng. Sự kiện người dân California đang vận động recall thống đốc là một bằng cớ chứng minh những kẻ bất xứng khi nắm được chức vụ mà không nhờ những lá phiếu chân chính thì thường phục vụ những lá phiếu bất chính hay là gian lận. Tệ nạn bầu phiếu bằng thư là một hình thức gian lận công khai. Chẳng những California mà ở nhiều nơi khác, nạn bầu phiếu bằng thư đẻ ra gian lận bầu phiếu đã xảy ra. Muốn trừ khử cái gian dối này, người cử tri của California không còn cách nào khác ngoài việc chỉ bầu cho Tổng thống Cộng hòa là Tổng thống Donald Trump và chỉ bầu cho các ứng cử viên Đảng Cộng hòa có chữ Republic, có là có chữ R, không bầu cho bất cứ ứng cử viên nào có chữ D. Và điều quan trọng là đi bầu thật đông, hãy ra khỏi nhà và đến thùng phiếu ngày 3 tháng 11 năm 2020. Có như vậy, họa may mới đánh bại được hoặc là loại những phiếu của người đã chết đi, những người đã ra khỏi California, những trẻ mới 2-3 tuổi, những con mèo, con chó, những di dân lậu. Chỉ có cách đó mới giành lại được California cho Cộng hòa thôi. Và bình luận gia Kim Ái đã viết cái bài viết này sau khi thấy, và chúng ta cũng đã thấy trong thời gian qua, những người dân tại Orange County, tức là cũng ở California, tại miền Nam, đã ủng hộ Tổng thống Trump rất tích cực. Và rất nhiều nơi nữa, nhưng mà riêng nói tại Cali này là tiểu bang, là thành đồng của Đảng Dân Chủ. Nhưng mà những người Việt, chúng ta ở đây, chúng ta ủng hộ Tổng thống Donald Trump rất nhiều lý do. Việt Nam của chúng ta cũng nghĩ đến cố hương của mình, đương nhiên có. Nhưng mà còn Tổng thống Trump là một người là đã giúp thật là chính nghĩa. Cuộc chiến giữa Tổng thống Trump với lại Đảng Dân Chủ là cuộc chiến bây giờ là một mất một còn. Họ nhất định họ phải coi như là còn là một cái cơ hội cuối cùng, họ không chết, họ không thắng Tổng thống Trump thì họ sẽ chết thôi. Thành thử ra đây là cuộc chiến giữa thiện và ác, giữa Thiên Chúa và ác quỷ và ma quỷ. Bởi vậy cho nên chúng ta mới phải hết lòng hết sức để mà ủng hộ cho Tổng thống Trump. Có những người ủng hộ Đảng Dân Chủ, họ tuyên bố những câu rất là mình không thể liệt họ vào loại nào được nữa. Họ nói trong 4 năm vừa qua Tổng thống Trump không làm được một việc gì cả. Đó là những người trí thức, những người mà có bằng cấp, toàn là bác sĩ, kỹ sư, luật sư, rồi những người mà lúc nào cũng vỗ ngực vinh danh mình, tự mình nói mình là những người là ăn trên ngồi chốc và hướng dẫn dư luận, hướng dẫn những người khác. Bây giờ mình không cần nói đến những việc mà Tổng thống Trump đã làm, nghĩa là không nhiều quá rồi. Cả bao nhiêu việc mình kể ra nhiều trong mỗi chương trình, không có giờ để mà nói lại nữa. Nhưng mà chỉ cần cái việc Tổng thống Trump thứ nhất là bảo vệ những trẻ sơ sinh, những thai nhi mà bị phá. Điều thứ hai nữa là quý vị biết ở nước Mỹ này hiện nay có một cái đạo gọi là đạo Satan. Nó bắt cóc dân, nó bắt cóc những đứa con nít, con của các người dân Hoa Kỳ. Mấy đứa trẻ thôi, nó bắt đi và để mà dùng máu của những đứa trẻ đó để mà hiến tế, để mà hy sinh những đứa máu đó để mà hiến tế cho ma quỷ. Và Phương Thanh đã nói quý vị trong một lần trước rồi, tức là những đứa trẻ đó khi bị mất tích không bao giờ được tìm lại nữa. Và những cái nhóm đó họ hành hạ những đứa bé đó cho nó đau khổ và đau đớn và cái là sợ hãi bao nhiêu thì chúng nó nói là cái máu đó càng ngon bấy nhiêu. Và quý vị hút máu những đứa trẻ đó trong cái nhiệm kỳ của ông Bill Clinton 8 năm trời có 1.500.000 trẻ em đã bị mất tích, tức là hiến tế cho ma quỷ. Thời Obama 880.000, cho đến khi Tổng thống Trump lên bắt đầu bắt tay vào việc tiêu diệt cái tổ chức đó thì chỉ còn có 440.000 trẻ em thôi. Quý vị biết là nếu mà trong 4 năm nữa mà Tổng thống Trump đắc cử thì sẽ có thể tiêu diệt hẳn đi. Tại vì nếu mà chính nghĩa thắng thì bọn tà đạo nó sẽ không còn có cơ hội để mà phát triển được nữa. Tổng thống Trump làm rất nhiều việc mà truyền thông dòng chính không bao giờ nói tới. Những thành quả của Tổng thống không bao giờ được ca tụng. Nói sự thật thôi chứ không cần chỉ báo cho dân biết thôi. Nó cũng không cần thèm nói. Đừng nói chi là nó lên tiếng để mà khen ngợi. Nó dập vùi đi và nó làm rất nhiều chuyện đó. Cho nên quý vị biết Tổng thống Trump tai qua nạn khỏi được nhiều là bởi vì Tổng thống Trump làm toàn những chuyện phước đức, cứu người. Mình bây giờ con mình bệnh, mình đến một vị bác sĩ,
mà chữa khỏi cho con mình phải giống như là mình phải quỳ xuống. Mình lúc đó có nhiều cha mẹ coi người đó là một đại ân nhân, là phải quỳ xuống để mà cảm ơn, để mà cảm kích cái người đó. Trong khi Tổng thống cứu biết bao nhiêu mạng người, cả triệu thai nhi, cả triệu đứa trẻ em bị mất tích, bị bắt cóc và bị hành hạ như vậy. Các bậc cha mẹ mà có con bị như vậy, họ làm sao? Họ vô cùng đau khổ và họ mong là sẽ những người khác không bị như vậy. Chúng ta không thể nào lường được trước được. Người nào có con cũng nơm nớp lo sợ. Nếu có nhiều người không biết là cái chuyện này xảy ra, nhưng mà bây giờ những tin tức đó nó đưa ra quá nhiều và Phương Thanh hiểu được. Phương Thanh đã đưa cho quý vị một lần rồi, nhưng mà hôm nay phải nói lại, tại có nhiều người chưa không có coi cái chương trình đó thì không biết được. Quý vị nên nhớ lá phiếu của mình phải chọn cho đúng. Tại sao có những bậc cha mẹ ở Việt Nam đây, chúng ta không nói người Mỹ nữa, ở California này chúng ta là người Việt, mà chúng ta lại tất cả những cái vấn đề mà đạo đức và những cái vấn đề mà Phương Thanh vừa kể ra đây, thai nhi phá thai, rồi những trẻ em bị bắt cóc, tức là những cái thống khổ của những gia đình nạn nhân đó. Tại sao chúng ta lại cứ đi bầu cho những người như ông Joe Biden? Bây giờ thật sự ông không phải là một tổng thống giỏi. Nếu ông không phải là một người có thể có tài kinh bang tế thế, có một người giỏi để nắm cái chức vụ tổng thống để mà có thể giúp dân giúp nước, chúng ta ai làm tổng thống nước Mỹ thì cũng vậy thôi. Điều quan trọng là người đó có tài hay không. Không cần biết Đảng Dân Chủ hay Cộng Hòa. Người đó phải là người biết phục vụ dân, phải là người coi dân là số 1, coi nước Mỹ là số 1, thì chúng ta sẽ bầu cho người đó. Chúng ta thấy Tổng thống Trump là một người làm việc như vậy. Rồi có một cái bản tin Phương Thanh muốn gửi đến quý vị là người ta Đảng Dân Chủ đang nói là có khi mà cái vấn đề mà Tổng thống Trump bổ nhiệm bà thẩm phán Amy Barrett là 52% dân chúng ở đây không đồng ý và phản đối. Nhưng mà thật sự là cái điều đó là sai. Và trong những khi Tổng thống Trump hỏi những người mà cử tri của mình, Tổng thống Trump đều làm việc gì cũng hỏi hết, thì họ nói là có 55% những người ủng hộ cho Tổng thống Trump để mà đề cử bà thẩm phán Amy Barrett trước ngày bầu cử. Có thể ban kỹ thuật sẽ cho quý vị coi cái bảng đó, cái bảng mà gọi là quý vị sẽ coi. Còn 45% thì không đồng ý. Tức là trước khi Tổng thống đề cử bà Amy Barrett là Tổng thống đã hỏi ý dân rồi. Cho nên những cái tin mà truyền thông dòng chính đưa ra toàn là tin sai, toàn là những cái gọi là fake news không thôi. Tổng thống Trump đã hỏi rồi, và ngay cả Phương Thanh được hỏi, Phương Thanh cũng phải nói là nên là đề cử cho bà Amy Barrett trước ngày mà bầu cử Tổng thống. Cho nên quý vị mới thấy bây giờ tất cả mọi người đều hiểu được cái bộ mặt thật của Đảng Dân Chủ. Và chúng ta thấy bây giờ chúng ta ra đường, chúng ta hỏi người nào, có nhiều người hỏi bạn bè Phương Thanh kể chứ là mình ra mình hỏi họ nói chứ mấy người bầu cho ai, thì mình mà có nhiều người bạn của Phương Thanh lo sợ, bà chứ bà nói trước đi, bà bầu cho ai. Người nào cũng giấu hết. Có thể là người ta ở trong lòng người ta muốn ủng hộ Tổng thống Trump, nhưng người ta sợ người ta bị chà đạp, người ta sợ người ta bị đánh hoặc là bị gì đó, là người ta giấu ở trong lòng họ. Thì họ nói có thể có những người nói là tôi chưa biết, tôi chưa quyết định, hoặc là có người nói chắc tôi bỏ cho ông Joe Biden, nhưng mà thực lòng họ không phải vậy. Thành thử chúng ta mới thấy những cái poll mà của những cái đài truyền thông thiên tả đó mà đưa ra, chúng ta không tin được đâu. Tại năm 2016, 500 chiêm tinh gia đã nói là bà Hillary Clinton sẽ ngồi vào tòa Bạch Ốc. Lúc đó mọi người đều hoảng, nghĩa là mọi người mà ủng hộ Tổng thống Trump đều ngao ngán, đều hoảng. Chiêm tinh gia mà bói toán mà 500 người làm sao mà có thể sai được. Vậy mà người đi lừng lững đi vào tòa Bạch Ốc vẫn là Tổng thống Donald Trump, chứ không phải là bà Hillary Clinton. Rồi có rất nhiều những cái, có đó 98% là bỏ cho bà Hillary, Tổng thống Trump có 2%, vậy mà 2% lại là đi vào tòa Bạch Ốc được. Thì chúng ta mới biết là lòng dân họ nhiều cái họ giấu ở trong lòng, họ không nói. Những lòng dân hướng về Tổng thống Trump bây giờ càng ngày càng nhiều. Và thưa quý vị, Tổng thống Trump vừa tuyên bố WHO đã thừa nhận rằng tôi đúng về việc phong tỏa đang giết chết các quốc gia trên toàn thế giới. Thưa quý vị, hôm 12 tháng 10, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã tweet về việc Tổ chức Y tế Thế giới thừa nhận rằng vấn đề phong tỏa đất nước đã mang lại những tai hại rất nghiêm trọng. Và cơ quan WHO này vốn đề xướng toàn cầu bắt chước cách phong tỏa thành phố của Đảng Cộng sản Trung Quốc để kiểm soát virus corona Vũ Hán. Tuy nhiên gần đây, họ đột ngột thay đổi quan điểm, kêu gọi ngừng phong tỏa vì điều này sẽ dẫn đến suy thoái kinh tế và gia tăng nghèo đói. Về vấn đề này, Tổng thống Trump đã tweet rằng
WHO thừa nhận rằng tôi đã đúng, Tổ chức Y tế Thế giới vừa thừa nhận rằng tôi đã đúng, việc phong tỏa đang giết chết các quốc gia trên toàn thế giới. Cách điều trị không thể tồi tệ hơn chính bản thân vấn đề. Các thống đốc Đảng Dân Chủ hãy mở cửa tiểu bang của các vị, hãy mở cửa New York. Đây thực sự là một trận chiến dài hơi, nhưng cuối cùng họ đã làm điều đúng đắn. Tổng thống Trump viết vào ngày 12 tháng 10 vừa qua. Và thưa quý vị, trong vài tháng qua thì Tổng thống Trump đã nhiều lần nói rằng Hoa Kỳ sẽ không vì dịch bệnh bùng phát trở lại mà phong tỏa nền kinh tế một lần nữa, bởi vì điều này sẽ gây hại nhiều hơn là có lợi. Phương Thanh thưa quý vị điều này, tại vì hiện nay có rất nhiều người nói cho Phương Thanh biết là ở trong gia đình của họ, cũng như là khi họ vào những cái bệnh viện chẳng hạn, thì những người bị bệnh tâm thần hiện nay hình như là nó hơi nhiều. Tại vì họ ở trong nhà, người Mỹ họ có cái cách sinh hoạt khác với người Việt Nam của chúng ta, là bởi vì họ năng động, họ thích ra ngoài, họ thích không giống như người Việt Nam, nhất là người lớn tuổi của Việt Nam ấy, thì lại thích ở trong nhà vui hưởng với con cháu và coi tivi hoặc là có những cái giải trí một cách rất nhẹ nhàng thôi. Còn người ngoại quốc họ không như vậy, cái cách sống của họ khác với mình, và vấn đề mà phải đóng cửa mà nghĩa là nhốt họ trong nhà như vậy là một cái điều làm cho họ còn bệnh hoạn nhiều hơn, nhất là trong những cái khu, quý vị biết người ta cứ nói là người da đen, người Mỹ đen, họ nói họ bị bệnh nhiều hơn và họ bị đối xử tàn tệ hơn trong các những thứ, họ nói đủ thứ hết. Nhưng mà quý vị họ sống trong cái môi trường, tại vì nó không giống như là chúng ta hoặc những người khác, mình sống thoải mái hơn ấy, họ sống làm sao đó rồi họ bị dịch bệnh lây lan, rồi họ không kiêng cữ, rồi đổ thừa cho Tổng thống Trump, rồi nghĩa là cái gì cũng là trăm dâu đổ đầu tằm, cái gì cũng là do Tổng thống Trump hết. Trong khi nếu mà mình cho dù là mở cửa về vấn đề kinh tế đi, đến các hãng xưởng, đến các nơi khác mình làm việc, thì khi người ta mở cửa ra, người ta vẫn tuân theo tất cả những điều khuyên của CDC. Họ có những cái họ có cái mask để cho mọi người, cho các nhân viên đeo vào, rồi họ có thuốc khử trùng rửa tay, họ làm tuân thủ theo và cũng cách nhau rất là 6 feet. Họ làm như vậy người ta tinh thần thoải mái, và vấn đề đó mà giữ gìn vấn đề vệ sinh hoặc là kiêng cữ nó còn tốt hơn là nhốt người ta ở trong nhà. Bởi vậy cho nên và vấn đề tại sao mình có thể, cái con virus này nó sống với con người sẽ sống hoài như những con vi trùng cúm. Tất cả những cái con virus đó nó không có thể nào giết chết được, nó chỉ có biến đổi và nó sống với mình hoài như vậy. Mình cứ sợ nó đến độ mình cứ rúm ở trong nhà. Thử hỏi quý vị là người ta có rất nhiều người họ rất ích kỷ, họ cứ nói tôi sợ lắm, tôi không ra khỏi nhà, tôi phải đóng cửa tôi ở nhà cả tháng trời, hay là có khi con cái cũng không cho gặp mặt, rồi tất cả mọi người họ kiêng đến cái độ đó, rồi họ chờ để lãnh tiền của chính phủ trợ cấp, rồi họ không làm gì cả. Thế thì tại sao họ không nghĩ tới biết bao nhiêu người vẫn đang hoạt động để cho đất nước này phải được vận hành chứ, phải đi làm chứ, rồi những người ở trong quân đội, những cảnh sát, tất cả mọi người đều phải làm việc để cho cái guồng máy và xã hội này con người phải sống, không thể nào mà mình sợ con virus, mình sợ nó quá rồi, nhiều khi nó chưa tới với mình đã chết trước rồi. Thành thử đó là một điều họ không hiểu, rằng vấn đề mà đóng cửa và với tất cả những việc lên án Tổng thống Trump bây giờ chỉ là do Đảng Dân Chủ kiếm chuyện ra trước ngày bầu cử để mà hại Tổng thống mà thôi. Đây là do vấn đề chính trị nhiều hơn là vấn đề dịch bệnh. Cho nên kỳ này không biết tại sao cái cơ quan này tự nhiên sao nó đổi giọng vậy, mình cũng không biết nữa. Tại vì từ đó đến giờ Phương Thanh không hề tin cái cơ quan WHO này, không tin. Nhưng mà đây là để cho họ biết được là ngay cả tất cả mọi người đều nghĩ như vậy, và đừng chỉ có một số rất nhỏ thôi ích kỷ quá và cứ nhốt mình ở trong đó. Và biết đâu họ có những người, bây giờ người ta có những cái thống kê họ cho biết đó, những người đeo khẩu trang là hoàn toàn đeo khẩu trang từ trước đến giờ và tuân giữ tất cả những luật lệ của CDC đưa ra, khi họ nhiễm cái bệnh virus này vẫn nhiễm như thường. Còn có những người họ chẳng kiêng cữ gì cả, họ cũng chẳng bị gì, thì chúng ta mới biết được rằng đây không phải là vấn đề này. Nhiều khi con virus nó chọn mình chứ là sao mình tránh nó được, chả bao giờ tránh được hết. Thành thử đất nước mình vẫn phải là sống, và khi đụng nó thì mình chiến đấu với nó. Mình phải đã có rất nhiều người đã khỏi bệnh, mấy triệu người khỏi bệnh rồi, đâu phải là ai bị cái này cũng chết. Thí dụ như người ta bị ngày hôm nay, cái chừng 2-3 ngày sau, Phương Thanh có rất nhiều bạn bè và những người thân, người ta cũng nhiễm cái cúm đó, nhưng mà chỉ vài ngày họ bình phục. Không phải họ cứ đưa cái danh sách bị nhiễm ra, họ lại không nói cái danh sách mà bị là được bình phục, thì cái đó nó không đúng và phóng đại quá nhiều. Thành thử chúng ta phải sáng suốt một chút nếu mà theo dõi mấy cái bản tin này. Và thưa quý vị, mà chúng ta sẽ nói sơ một chút xíu. Phương Thanh muốn thưa quý vị một chút xíu về cái vấn đề mà tranh luận về vấn đề bầu cử ngày hôm qua của Tổng thống Trump và ông Joe Biden. Bởi vì cái cuộc debate lần thứ 2 không có được thực hiện, cho nên mỗi người, Tổng thống Trump cũng như là ông Joe Biden đều tự
nghĩa là tự tranh luận, nghĩa là tự trình bày với quốc dân theo cái riêng lẻ thôi. Thì có hai ở bên phía ông Tổng thống Trump thì là một ứng cử viên, một phóng viên của đài NBC, cô này tên là Savannah Guthrie. Thì còn bên ông Joe Biden thì là phóng viên của ABC tên là Stephanopoulos. Thì hai người này được khi mà chiếu cho chúng ta coi như vậy, chúng ta sẽ thấy cái cô mà Savannah Guthrie, mình nhìn thấy cô thì cũng ngoại hình cũng đẹp đẽ, mặc một bộ đồ màu hồng, màu gọi là màu hot pink ấy, mà cái mặt cô rất dữ dằn, hung dữ, mà nhìn rất là kiểu hỗn hào. Quý vị biết cật vấn Tổng thống Trump và nói chuyện, mình cứ cảm tưởng như là những cái giây phút đầu tiên, 15 phút đầu tiên là cô nói có hạch sách Tổng thống và đưa ra những câu nói giống như những cái con nhỏ sướng ngôn viên hồi trước, những con phóng viên hồi trước mà mỗi lần mà họp báo mà phỏng vấn Tổng thống vậy đó, hạch sách những cái điều những cái điều mà Tổng thống Trump nhiều khi đã trả lời rồi, hoặc là không muốn trả lời thẳng ra, hoặc là nhưng mà cứ xoáy vào đó để mà cật vấn như vậy. Đó không phải là cái cách hành xử của một người mà ngồi mà phỏng vấn như vậy. Rồi trong khi ông Joe Biden thì được cái phóng viên của đài ABC là Stephanopoulos học phỏng vấn thì rất nhẹ nhàng, coi như là cho ông một con đường để mà ông trả lời. Nghĩa là khi mà chúng ta hiểu được cái vấn đề này rất nhạy cảm, tại vì khi mà người ta có cảm tình với một người hoặc là thiên vị một người nào đó thì sẽ dành mọi sự dễ dãi cho cái cuộc phỏng vấn đó. Còn trong khi Tổng thống Trump đã bị xoáy vào và bị người ta, cô rất nhìn cái phong cách của cô mình đánh giá quá thấp, không có thể nào mà mình có cảm tình được. Và quý vị nhìn gương mặt đó, ăn nói rất hỗn hào và coi Tổng thống giống như là một cái bao cát mà cô muốn làm gì cô làm. Ở cái phong cách của tất cả những người mà ở bên phía Đảng Dân Chủ hầu như là như vậy. Mình nhìn chẳng có người nào mà thấy cái dáng vẻ mà êm dịu, mà nhẹ nhàng, mà để lịch sự tối thiểu thôi cũng không có. Thành thử chúng ta mới thấy thật sự Tổng thống Trump trả lời cũng rất suôn sẻ. Đừng tưởng rằng khi mà ông đã bị cái bệnh đó rồi thì là ông lú lẫn như là Joe Biden. Thành thử Tổng thống Trump trả lời tất cả những điều đó chúng ta cũng không thấy cái gì gọi là đi ngược lại. Nó giống hệt như là tại vì Tổng thống Trump là người rất gần với dân. Tất cả mọi điều ông nói, tất cả những chính sách của ông, tất cả những cái ông muốn làm gì ông đều tweet lên cho dân biết. Và tất cả mọi chuyện mà ông sắp quyết định, ông đều hỏi ý kiến của người dân. Cho nên chúng ta không có ngạc nhiên gì cả. Trong khi Joe Biden làm gì có cái gì để nói, và tất cả mọi chuyện chỉ xoay quanh những cái điều mà chỉ hứa hẹn, và những cái điều Joe Biden cũng chối rất nhiều cái, không dám trả lời sự thật. Nhưng mà cái người phỏng vấn đó dành mọi sự dễ dàng cho Joe Biden. Chúng ta coi như cái cuộc debate này, cái cuộc mà tranh luận này cũng chẳng có gì để đáng nói. Chỉ với tư cách của cái cô mà phóng viên đó là mình cảm thấy là không công bằng, và lúc nào Tổng thống Trump cũng bị thiệt thòi đối với giới báo chí. Cho nên đó là một vài cảm nghĩ của Phương Thanh, cũng như là sau khi mình coi mình có những cái ấy như vậy. Còn thực sự ra những vấn đề chính sách của Tổng thống Trump chúng ta đã quá rõ ràng, và chúng ta hoàn toàn tin tưởng Tổng thống, khi mà chúng ta rất mong Tổng thống sẽ đắc cử trong nhiệm kỳ tới, để nghĩa là nghĩa là tất cả mọi chuyện đều phải làm, và còn rất nhiều chuyện vui. Nếu Tổng thống Trump mà đắc cử thì chúng ta sẽ thấy nhiều chuyện rất vui và sẽ thực hiện được rất nhiều những cái mà tốt đẹp cho nước Mỹ. Còn nếu mà Joe Biden mà đắc cử Tổng thống thì mình cũng đành coi như nước Mỹ này không còn đức nữa, không còn hưởng được một sự phúc đức nào nữa, là bởi vì một người có quá nhiều khuyết điểm, không thể nào mà giữ chức mà tổng tư lệnh của một đất nước được. Không phải là họ nói là Joe Biden có cái phong cách của một chính trị gia chuyên nghiệp, rất hòa ái, nghĩa là rất nhẹ nhàng trong vấn đề mà trong cái cuộc phỏng vấn ngày hôm qua. Xin lỗi quý vị đi, quý vị nghĩ như vậy là Phương Thanh không đồng ý chút nào, là bởi vì Joe Biden chỉ là được ngồi để nói chuyện, để có thời giờ nói một cách. Joe Biden làm gì mà có thể tranh đấu, nghĩa là nói chuyện mà bộc lộ ý nghĩ của mình, cũng giống như là thuyết phục người khác giống như Tổng thống Trump được. Nếu mà nói rằng nói hay, nói giỏi thì ai nói giỏi bằng Obama, ai giỏi bằng Bill Clinton. Nhưng mà những người đó nói giỏi để làm gì? Có làm được gì cho đất nước này, hay là chỉ đưa đất nước này đi xuống hố thôi? Tất cả trong thời nhiệm kỳ 8 năm của Bill Clinton, 8 năm của Obama đã đưa đất nước này nghĩa là đi xuống, dần dần rơi vào tay của bọn Trung Cộng, giống như là êm ái, như là những con gọi là những con ếch mà bị bỏ vào trong nồi nước mà luộc từ lúc còn nước lạnh cho đến khi nó nóng mà chết không biết chết như thế nào. Nếu không có Tổng thống Trump lôi chúng ta ra ngoài cái gọi là cái
cái bẫy đó, vào những cái sự mà gọi là Trung Cộng nó đã khuynh đảo đất nước Mỹ của chúng ta, ngay cả từ trong học đường, ngay cả trong vấn đề mà như là mấy người tài tử Hollywood nữa. Tất cả mọi nơi, mọi ngõ ngách nó đều gài người nó vào, và dân Mỹ cứ êm như ru, đang được ru ngủ mà không biết gì cả. Tổng thống Trump đắc cử, ông lãnh trách nhiệm Tổng tư lệnh tối cao của Hoa Kỳ, là ông đã lôi hết tất cả mọi thứ đó ra. Đúng là quét sạch đầm lầy, phải lôi không còn, càng quét càng tát tới lâu, là tát cạn đầm lầy, tát tới càng sâu thì nghĩa là những cái con mà độc hại nhất là nó trồi lên hết. Và bây giờ sắp sửa đến thời kỳ đó rồi, cho nên Phương Thanh xin thưa với quý vị là quý vị phải cho Tổng thống Trump một cơ hội nữa. Tức là mình phải làm sao, bất cứ làm sao cũng phải bảo vệ lá phiếu của chúng ta, và chúng ta sẽ để Tổng thống Trump để mà đối chọi với họ, và Tổng thống Trump sẽ làm được rất nhiều điều cho nước Mỹ. Tổng thống thường thật sự ra không phải ai cũng hiểu được. Khi mà Tổng thống Trump làm Tổng thống nước Mỹ, tức là làm Tổng thống của cả thế giới, bởi vì nước Mỹ này chỉ cần nhức đầu sổ mũi thôi là cả thế giới này đảo điên rồi. Ông ấy có rất nhiều những nước nào thì cũng như vậy thôi, họ cứ lấy nước Mỹ này để mà làm chuẩn, làm gương. Nhưng mà nước Mỹ này mà sụp xuống hố như vậy thì chỉ có lợi cho thằng Trung Cộng thôi. Cho nên chỉ có Tổng thống Trump mới có thể giải quyết được vấn đề.